quá trời đông luôn ha. Đang ra khơi đấy nha các bạn. Xem nha, ba tàu bốn tàu đang ra thêm nữa cả bạn. Bắt đầu rồi. Đây. Đó. Ra tấp nập luôn. Rồi ở trong cũng đang ra thêm chiếc nữa nè. Trời ơi. Nguyên một lọc luôn. Đúng ra chưa? Đó nãy là trước à. Đó bây giờ tấp thêm là ra thêm 3 4 chiếc nữa nè. Quẩn chưa? Đó đang cua lên đó bạn. Trong mấy ngày này thì mấy ngày xuất hành tàu biển thì dày keo luôn đó. Quá trời ha. À, dọc luôn. Quá đẹp luôn. Xa quá nha các bạn, mình quay cảnh này mình đứng ở sông Cái Lớn. Xa quá luôn. Nó đang đổ hướng ra biển không đó nha các bạn. Hiện tại đang cái tàu này là ở trong tắc cậu đang đổ ra. Đổ ở sông Cái Lớn, chạy thẳng ra hướng biển đó các bạn. Mới đâm ra 4 tàu nữa. À 2 4 mà. 4 là 8. Bắt đầu hồi nãy đi cái đâu mười mấy, 20. Đây các bạn thấy không? Nó chạy dập chiều luôn. Quá xa nha. Ồ, ở trong đang ra nữa. Ôi, một cặp luôn. Đây đó không? Cặp này đang ra nữa. Cũng khiếp. Nói chung mình quay xa thì mình thấy đi được cái cảnh thôi. Chứ còn tiếng bô, tiếng gì thì mình nghe không có được phê nha các bạn. Mấy dòng máy này thì chạy Hino, Rubin. Các bạn nghe biết rồi, ở gần thì nó đạp thì mình nghe sướng lỗ tai luôn. Còn xa xa này thì mình chỉ thấy cái dạng tàu đi thôi. Chứ mình quay vậy đặng thấy anh em hiểu được là cái nguyên một cái đoàn đông của ở tàu biển Kiên Giang mình xuất bến ra xong cái lớn là vậy nè, đông cỡ này. Đó. Nó chạy một cái dập dìu vậy á. Sông lớn lắm luôn. Ở đây ra thêm 2 tàu ha. Ồ, 3 tàu luôn. Giờ đang ra nữa kìa, đang lú đầu ra nữa nè. Đây kìa. Nó dày keo luôn không? Đây là các bạn, mình nói phải nói chứ giờ mình dòm ra liền chiếc trên sông luôn. Đó, thấy chưa? Tiếp luôn. Rất là xa.
trong ra thêm hai tàu nữa luôn á. Ở đây chiếc cái này không, rất nhiều luôn. Còn hơn mà đổ quân đi ra chặn nữa nha các bạn. Ồ, còn ra thêm chiếc nữa kìa. Ồ, tiếp à, về keo luôn chưa, nó liền voi trên sông luôn, đánh một cái vòng cung luôn. Tàu biển Kiên Giang không có đâu bằng đông bằng Kiên Giang. Kiếp xa quá, thấy cái dạng không. Tiếp tục còn đang ra nữa đó các bạn. Nè. Đang đốc ra nữa. Ồ, thấy chưa? Quá đẹp luôn. Quá trời sao.